Sáng ngày 7 tháng 12 năm 1941, trên quần đảo Hawaii, ánh mặt trời nhẹ nhàng chiếu xuống chân châu cảng yên bình. Các chiến hạm Mỹ neo đậu trong cảng. Nhiều binh sĩ đang bận rộn trên boong tàu, còn một số khác vẫn chưa thức giấc. Cùng lúc đó, tại vùng biển cách phía bắc chân châu cảng khoảng 370 km, hàng trăm máy bay Nhật Bản trên các tàu sân bay ngoài khơi đã chuẩn bị sẵn sàng xuất kích. Họ băng qua biển mây mênh mông trên Thái Bình Dương chỉ để thực hiện một mệnh lệnh duy nhất: giáng đòn chí mạng vào hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ, dọn đường để Nhật Bản giành quyền bá chủ châu Á. Khi loạt ngư lôi đầu tiên của Nhật đánh trúng chiến hạm Mỹ, tiếng nổ dữ dội phá tan sự tĩnh lặng của buổi sáng. Những thủy thủ Mỹ trên tàu lập tức choàng tỉnh khỏi giấc ngủ. Hạm đội Liên hợp Nhật Bản đã huy động 6 tàu sân bay cùng gần 400 máy bay, mở một cuộc tấn công dữ dội vào chân châu cảng của Mỹ tại Hawaii. Toàn bộ cảng chìm trong biển lửa, nhiều chiến hạm Mỹ bị đánh chìm. Người dân và binh sĩ trên đảo rơi vào hỗn loạn, thương vong rất lớn. Đó chính là sự kiện chân châu cảng, vụ tập kích chấn động thế giới. Cuộc tấn công bất ngờ này đánh dấu sự bùng nổ của chiến tranh Thái Bình Dương, đồng thời kéo nước Mỹ, vốn đang đứng ngoài quan sát, chính thức bước vào thế chiến hài. Vậy, tại sao Nhật Bản lại dám chủ động khiêu khích một quốc gia mạnh hơn mình rất nhiều? Quyết định này là một sự bốc đồng đầy sai lầm, hay là kết quả của một canh bạc tuyệt vọng sau khi đã cân nhắc kỹ lưỡng? Trong phần này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại câu chuyện phía sau sự kiện chân châu cảng. Mâu thuẫn giữa Nhật Bản và Hoa Kỳ đã hình thành từ lâu trước Thế chiến II. Cả hai quốc gia đều bắt đầu con đường mở rộng ảnh hưởng tại Đông Á từ cuối thế kỷ 19. Sau chiến thắng trong chiến tranh Giáp Ngọ năm 1895, Nhật Bản giành được quyền kiểm soát Đài Loan và bán đảo Triều Tiên. Còn Hoa Kỳ, thông qua chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha năm 1898, thường được gọi là 1899 trong một số ghi chép, đã chiếm đóng Philippines. Từ đó, giữa hai nước bắt đầu nảy sinh mâu thuẫn địa chiến lược trong khu vực. Đến năm 1905, sau khi Nhật đánh bại Nga trong chiến tranh Nga-Nhật, vị thế của Nhật tại Đông Á lại càng tăng cao. Sau Thế chiến I, do Đức thất bại, Nhật tiếp tục nhận được các quyền lợi của Đức tại Sơn Đông Trung Quốc và bắt đầu thiết lập chế độ ủy trị tại quần đảo Nam Dương, South Seas Mandate. Sự bành trướng ngày càng mạnh của Nhật Bản đã đe dọa trực tiếp đến lợi ích kinh tế và ảnh hưởng chính trị của Hoa Kỳ tại châu Á. Năm 1921, Hoa Kỳ đứng ra tổ chức Hội nghị Hải quân Washington nhằm hạn chế việc Nhật tiếp tục mở rộng hải quân. Hội nghị quy định tỷ lệ sức mạnh hạm đội chủ lực giữa Mỹ, Anh, Nhật là 5-5-3. Nhật buộc phải chấp nhận, nhưng trong lòng vẫn đầy bất mãn. Trong nước bắt đầu xuất hiện tiếng nói mạnh mẽ yêu cầu thoát khỏi sự kiềm chế của phương Tây và đẩy mạnh tăng cường quốc lực. Quan hệ Nhật-Mỹ từ đây cũng dần ngả sang đối đầu quân sự. Bước sang thập niên 30, đại khủng hoảng kinh tế lan khắp thế giới, trật tự quốc tế sụp đổ. Các nước vì giành giật tài nguyên và thị trường mà đối lập lẫn nhau, khiến tình hình toàn cầu càng thêm hỗn loạn. Nhật Bản, một quốc gia có diện tích nhỏ, tài nguyên nghèo nàn, từ lâu đã đối mặt với vấn đề thiếu hụt nguyên liệu chiến lược như dầu mỏ, cao su, quặng sắt, những yếu tố không thể thiếu của nền công nghiệp hiện đại. Bản thân Nhật gần như không thể tự cung cấp đủ. Để duy trì quá trình công nghiệp hóa và đáp ứng nhu cầu quân sự ngày càng tăng, Nhật buộc phải tìm kiếm nguồn cung cấp từ bên ngoài. Mục tiêu trực tiếp nhất chính là lục địa châu Á và khu vực Đông Nam Á, nơi giàu tài nguyên. Trong bối cảnh đó, Nhật đẩy nhanh bước đường xâm lược. Năm 1931, Nhật phát động sự kiện 18 tháng 9, chiếm đóng toàn bộ vùng Mãn Châu rồi dựng lên Mãn Châu Quốc. Sự kiện này trở thành ngòi nổ khiến mâu thuẫn Nhật-Mỹ leo thang. Hoa Kỳ từ trước đến nay luôn theo đuổi chính sách mở cửa Open Door Policy, ủng hộ quyền lợi bình đẳng và phản đối việc một quốc gia độc chiếm Trung Quốc. Nhật chiếm đóng Mãn Châu đã trực tiếp phá vỡ nguyên tắc này, khiến Mỹ vô cùng bất mãn. Tuy vậy, do nước Mỹ lúc đó đang chìm trong khủng hoảng kinh tế, chính phủ Mỹ ưu tiên phục hồi nội địa nên chính sách ngoại giao còn dè dặt. Hoa Kỳ tuy phản đối ngoại giao nhưng chưa áp đặt biện pháp trừng phạt mạnh hay hành động quân sự. Đến năm 1940, tình hình châu Âu biến động dữ dội khi Đức nhanh chóng chiếm phần lớn Tây Âu. Các đế quốc như Pháp và Hà Lan lần lượt thất thủ, tạo cơ hội cho Nhật Nam tiến, tức mở rộng xuống Đông Nam Á, đặc biệt nhắm vào Đông Ánh Hà Lan, Indonesia ngày nay và bán đảo Mã Lai, nơi chứa nhiều dầu mỏ và cao su. Trong giai đoạn này, Nhật liên kết với Đức Quốc xã và Ý để thành khối trục, ký hiệp thức Tam Quốc Tripartite Pact năm 1940. Hành động này đánh dấu việc Nhật Bản công khai đứng vào phe đối địch với Mỹ, trực tiếp thách thức lợi ích của Hoa Kỳ tại Thái Bình Dương.
Năm 1940, Nhật Bản tiến vào Đông Dương thuộc Pháp nhằm cắt đứt tuyến tiếp tế quốc tế của Trung Quốc, đồng thời chuẩn bị chiến lược cho việc Nam tiến xuống Đông Nam Á. Chuỗi hành động này đã kích động Mỹ mạnh mẽ. Washington nhận thấy rằng nếu để Nhật tiếp tục bành trướng, toàn bộ khu vực Tây Thái Bình Dương và Đông Nam Á có thể rơi vào tay Nhật, đe dọa nghiêm trọng đến lợi ích chiến lược lâu dài của Mỹ tại châu Á, đặc biệt là Philippines và Hawaii. Vì vậy, Hoa Kỳ bắt đầu chuyển sang chính sách cứng rắn hơn đối với Nhật Bản. Đầu tiên, chính phủ Mỹ tuyên bố áp đặt một phần cấm vận kinh tế, hạn chế xuất khẩu sang Nhật các vật tư chiến lược quan trọng như nhiên liệu hàng không, thép và nhiều nguyên liệu quân sự khác. Sau đó, khi Nhật tiếp tục tiến quân vào miền Nam Đông Dương, thái độ của Mỹ trở nên cứng rắn hơn nữa. Tháng 7 năm 1941, Hoa Kỳ tuyên bố đóng băng toàn bộ tài sản của Nhật tại Mỹ, đồng thời phối hợp cùng Anh và Hà Lan áp đặt lệnh cấm vận toàn diện, đặc biệt là ngừng xuất khẩu dầu mỏ sang Nhật. Đối với Nhật Bản, mất nguồn cung dầu chẳng khác nào đòn đánh chí tử. Khi đó, phần lớn lượng dầu Nhật tiêu thụ hàng năm đều dựa vào nhập khẩu và đại bộ phận trong số đó đến từ Mỹ. Một khi nguồn dầu bị cắt, hải quân, không quân và toàn bộ bộ máy công nghiệp của Nhật sẽ gần như tê liệt. Theo ước tính của quân đội Nhật, nếu không hành động, lượng dầu dự trữ của Nhật chỉ có thể duy trì nhiều nhất khoảng 1 năm rưỡi. Đối mặt với cuộc khủng hoảng tài nguyên nghiêm trọng, nội bộ Nhật nổ ra tranh luận gay gắt về việc nên đối phó thế nào. Một bộ phận cho rằng nên cố gắng đàm phán với Mỹ, tìm cách dỡ bỏ cấm vận. Nhưng phe quân phiệt và lực lượng cứng rắn lại chiếm ưu thế. Họ tin rằng nếu nhượng bộ Mỹ, điều đó không chỉ đồng nghĩa thất bại trong quốc sách mà còn có thể gây ổn định chính trị trong nước, đe dọa vị thế của quân đội. Vì thế, ngày càng nhiều lãnh đạo cấp cao của Nhật nghiêng về việc dùng biện pháp quân sự để phá thế bế tắc. Trong khi đó, phía Mỹ đưa ra các điều kiện cụ thể, yêu cầu Nhật rút khỏi Trung Quốc và Đông Dương, đồng thời từ bỏ chính sách dùng vũ lực để thay đổi hiện trạng. Đây là điều gần như không thể chấp nhận đối với Nhật Bản. Tại mặt trận Trung Quốc, Nhật đã tiêu hao lượng lớn nhân lực và vật lực. Rút quân đồng nghĩa thừa nhận thất bại và làm suy giảm uy tín quốc gia. Còn từ bỏ chiến lược Nam tiến thì chẳng khác nào tự tay từ bỏ không gian sinh tồn mà Nhật cho rằng quốc gia mình cần phải có. Trong mắt các nhà hoạch định chiến lược Nhật Bản lúc đó, họ đã bị dồn đến đường cùng, hoặc chấp nhận những điều kiện ngoại giao mang tính sỉ nhục, từ bỏ con đường bành trướng, hoặc mạo hiểm khai chiến để chiếm lấy tài nguyên và không gian sinh tồn bằng vũ lực. Cuối cùng, phe quân sự chọn con đường thứ hai. Họ lập ra kế hoạch Nam tiến, mục tiêu là chiếm các vùng tài nguyên ở Đông Nam Á, đồng thời tấn công hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ để ngăn cản sự can thiệp của Hoa Kỳ. Từ đây, mâu thuẫn giữa Nhật và Mỹ đã không thể hóa giải. Sức ép từ lệnh cấm vận dầu mỏ, nhu cầu bành trướng mang tính chiến lược, cùng với sự đánh giá thấp sức mạnh Mỹ, tất cả hòa trộn lại và cuối cùng đẩy Nhật Bản đi đến quyết định tập kích Trân Châu Cảng, mở ra cuộc chiến toàn diện với Hoa Kỳ. Bước vào năm 1941, vận mệnh quốc gia Nhật Bản đã bị cuốn vào một cuộc khủng hoảng khó lòng thoát khỏi. Nguồn tài nguyên bị phong tỏa, ngoại giao thất bại, tình hình trong nước căng thẳng. Đứng trước ngã rẽ sinh tử, Nhật Bản buộc phải đưa ra lựa chọn trong thời gian rất hạn hẹp, nhượng bộ Hoa Kỳ hay dùng chiến tranh để phá thế bế tắc. Khi ấy, Nhật Bản đối mặt với hai vấn đề lớn. Một, khủng hoảng tài nguyên ngày càng nghiêm trọng. Kể từ khi Hoa Kỳ áp đặt cấm vận dầu mỏ, lượng dự trữ nhiên liệu của Nhật nhanh chóng trở thành vấn đề cấp bách nhất. Theo tính toán của Bộ Hải quân và Bộ Lục quân Nhật, dù áp dụng mức tiết kiệm nghiêm ngặt nhất, lượng dầu dự trữ cũng chỉ đủ duy trì từ 1 năm đến 1 năm rưỡi nhu cầu chiến tranh. Nếu tiếp tục chần chừ, Nhật không chỉ rơi vào cảnh tê liệt vì cạn dầu, mà còn mất hoàn toàn đòn bẩy ngoại giao trong đàm phán với Hoa Kỳ. Vì vậy, việc nhanh chóng chiếm lĩnh các vùng tài nguyên ở phía Nam trở thành lựa chọn mà Nhật buộc phải cân nhắc. Vùng tài nguyên phía Nam, bao gồm Mã Lai thuộc Anh, Đông Ấn thuộc Hà Lan và Miến Điện, là những khu vực giàu dầu mỏ, cao su và khoáng sản. Đặc biệt, Đông Ấn Hà Lan sở hữu các mỏ dầu trữ lượng lớn, đúng là mục tiêu chiến lược mà Nhật khao khát từ lâu. Nhưng để tiến xuống phía Nam, Nhật chắc chắn sẽ đụng chạm đến tuyến phòng thủ lợi ích của Anh và Mỹ. Nghiêm trọng hơn, Hoa Kỳ còn bố trí lực lượng quân sự mạnh tại Philippines. Chỉ cần Nhật ra tay ở Đông Nam Á, Mỹ gần như chắc chắn sẽ đáp trả. Vì thế, nếu muốn chiếm các vùng tài nguyên phía Nam, Nhật phải giải quyết trở ngại lớn nhất phía sau, Hoa Kỳ. 2.
biến động chính trị trong nước. Tháng 10 năm 1941, phe cứng rắn giành ưu thế khi Toyo Hideki, đại diện của giới quân Việt, trở thành thủ tướng Nhật Bản. Xuất thân từ lục quân, Toyo chủ trương mở rộng bên ngoài, phản đối rút quân khỏi Trung Quốc và nhìn nhận vô cùng bi quan về khả năng đàm phán với Hoa Kỳ. Sự lên nắm quyền của ông đánh dấu việc chính phủ Nhật nghiêng hẳn sang con đường giải quyết mâu thuẫn bằng vũ lực. Dù trên bề mặt, Nhật vẫn duy trì các cuộc thương lượng ngoại giao với Mỹ, nhưng trên thực tế, quân đội đã đẩy mạnh công tác chuẩn bị chiến tranh. Trong nội bộ Nhật vẫn tồn tại hai quan điểm đối lập. Phe ôn hòa, chủ yếu từ Bộ Ngoại giao, hy vọng thông qua ngoại giao để đổi lấy việc nới lỏng cấm vận. Họ đề xuất có thể rút quân khỏi một phần Đông Dương và thậm chí đưa ra vài nhượng bộ hạn chế tại chiến trường Trung Quốc. Phe cứng rắn, gồm lãnh đạo cấp cao của lục quân và hải quân, lại tin rằng dù Nhật có nhượng bộ đến đâu cũng không thể thay đổi thái độ của Hoa Kỳ. Mỹ sẽ không thật sự dỡ bỏ cấm vận mà chỉ tiếp tục gây sức ép buộc Nhật phải đầu hàng. Vì vậy, theo họ, chỉ có hành động quân sự nhanh và quyết đoán mới là con đường thực sự hiệu quả. Giành lại không gian chiến lược mới cho Nhật Bản. Trong bối cảnh đó, Nhật Bản và Hoa Kỳ đã tiến hành nhiều vòng đàm phán ngoại giao để tìm kiếm cơ hội hòa bình cuối cùng. Tuy nhiên, phía Hoa Kỳ yêu cầu Nhật Bản rút quân khỏi Trung Quốc và Đông Dương, đồng thời cam kết không tiếp tục dùng vũ lực mở rộng lãnh thổ. Bản công hàm này trên thực chất yêu cầu Nhật Bản từ bỏ toàn bộ phạm vi ảnh hưởng mà họ đã xây dựng suốt hơn 10 năm qua ở Đông Á, tương đương với việc yêu cầu Nhật thừa nhận thất bại hoàn toàn trên mặt trận ngoại giao. Đối với chính phủ Nhật, điều kiện đó chẳng khác nào tối hậu thư. Hy vọng của phe ôn hòa sụp đổ hoàn toàn, trong khi lập trường của phe cứng rắn lại càng được củng cố. Giới lãnh đạo Nhật Bản dần đi đến đồng thuận rằng nếu không thể đạt được một nền hòa bình đẹp đẽ thông qua đàm phán thì bắt buộc phải dùng vũ lực. Nhưng tuyên chiến với Hoa Kỳ đồng nghĩa với việc Nhật phải đối đầu với một siêu cường có nền kinh tế gấp hơn 10 lần mình, lực lượng công nghiệp vượt trội. Giới cao tầng Nhật Bản hiểu rất rõ rằng nếu chiến tranh kéo dài, họ chắc chắn sẽ thua. Vì vậy, chiến lược của Nhật buộc phải dựa trên đòn đánh chớp nhoáng, tiến hành hàng loạt cuộc tấn công nhanh, chiếm giữ các vùng tài nguyên phía Nam trong thời gian ngắn nhất, đồng thời giáng đòn nặng nề vào hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ. Nhật kỳ vọng rằng những tổn thất nặng nề ban đầu sẽ khiến dư luận Mỹ dao động, gây áp lực buộc chính phủ Mỹ phải đàm phán hòa bình, từ đó chấp nhận trật tự mới tại châu Á do Nhật thiết lập. Trong kế hoạch ấy, Trân Châu Cảng, căn cứ hải quân trọng yếu của Hoa Kỳ tại Hoa Kỳ, nơi tập trung lượng lớn chiến hạm và khí tài, trở thành mục tiêu đánh phủ đầu số 1. Đối với chiến dịch Trân Châu Cảng, yếu tố quan trọng nhất chính là tính bất ngờ tuyệt đối. Để đạt hiệu quả tối đa, Nhật Bản quyết định ra tay trước khi kịp tuyên chiến, tiến hành một cuộc tập kích không báo trước. Dù quyết định này không mấy vinh quang, nhưng xét trên logic chiến lược, lựa chọn đó vô cùng rõ ràng. Chỉ khi đối thủ hoàn toàn mất cảnh giác, Nhật mới có thể gây ra thiệt hại lớn nhất trong thời gian ngắn nhất, kéo dài được khoảng thời gian chiến lược quý giá. Điều đáng chú ý là người chủ trì kế hoạch này, Đô đốc Yamamoto Isoroku, tư lệnh liên đội hạm đội Nhật Bản, lại là người phản đối mạnh mẽ nhất việc khai chiến với Hoa Kỳ trước khi chiến tranh bùng nổ. Khác với nhiều tướng lĩnh Nhật khi ấy, đang chìm trong chủ nghĩa quân phiệt và tâm lý hiếu chiến, Yamamoto là một trong số ít ỏi những người tỉnh táo. Sự phản đối của ông không xuất phát từ yếu tố đạo đức, mà dựa trên đánh giá chiến lược và hiện thực rất sâu sắc. Yamamoto từng du học tại Đại học Harvard và giữ chức tùy viên quân sự Nhật tại Mỹ. Ông am hiểu xã hội, kinh tế và tiềm lực quốc gia của Hoa Kỳ. Yamamoto biết rằng Mỹ sở hữu nền công nghiệp khổng lồ, lực lượng kinh tế và dân số vượt xa Nhật. Một khi chiến tranh kéo dài, Nhật Bản chắc chắn bị bào mòn đến kiệt quệ. Ông cũng hiểu rõ rằng dù lúc bấy giờ trong nước Mỹ tồn tại tư tưởng biệt lập, nhưng nếu bị tấn công, người dân Mỹ sẽ lập tức đoàn kết tổng lực tham chiến. Vì vậy, Yamamoto nhiều lần kêu gọi giải quyết tranh chấp bằng ngoại giao. Ông thậm chí cảnh báo, nếu nhất định phải đánh Mỹ, xin hãy chọn người khác làm tư lệnh liên quân. Có thời điểm, ông còn định từ chức nếu Nhật tuyên chiến với Mỹ. Tuy nhiên, do lập trường cứng rắn của Thiên Hoàng và quân bộ, cùng với sự ủng hộ của nội các đối với chính sách chiến tranh, Yamamoto cuối cùng buộc phải phục tùng mệnh lệnh, bất lực thi hành một kế hoạch mà chính ông hiểu rõ sẽ dẫn Nhật Bản bước vào con đường không có lối quay đầu.
một chiến lược đã được định sẵn là sẽ thất bại. Khi đó, Yamamoto Isoroku có thể nói là vô cùng buồn bực và nặng nề. Sau khi chính phủ Nhật Bản bỏ ngoài tai những lời khuyên ngăn của ông và cuối cùng quyết định khai chiến với Hoa Kỳ, Yamamoto với cương vị Tổng tư lệnh Liên đội hạm đội, dù trong lòng phản đối, vẫn buộc phải tuân lệnh. Với tư cách một quân nhân, ông phải dốc toàn lực hoàn thành nhiệm vụ của mình, trực tiếp tham gia và xây dựng kế hoạch tập kích Trân Châu Cảng. Yamamoto tin rằng, một khi chiến tranh đã bắt đầu, Nhật Bản phải chủ động ra tay trước, tung ra đòn đánh chí mạng. Ông đưa ra một phương án tác chiến vô cùng táo bạo, sử dụng lực lượng không kích từ biên đội tàu sân bay vượt hơn 4.000 km Thái Bình Dương để tiến hành cuộc tấn công đường không vào Trân Châu Cảng. Đây là hình thức tác chiến tầm xa bằng tàu sân bay chưa từng có tiền lệ trong lịch sử quân sự lúc bấy giờ. Kế hoạch này vô cùng phức tạp, liên quan đến 6 tàu sân bay, hàng chục chiến hạm và hàng trăm máy bay. Hạm đội phải bí mật hành trình gần 2 tuần trên biển, đến vị trí tấn công rồi chia đợt thả bom, đánh vào thiết giáp hạm, kho nhiên liệu, sân bay và nhiều mục tiêu trọng yếu trong cảng. Sau đó phải nhanh chóng rút lui trước khi quân Mỹ kịp phản ứng. Ưu điểm lớn nhất của kế hoạch là tính bất ngờ, nhưng rủi ro cũng vô cùng lớn. Chỉ cần bị phát hiện, cả hạm đội sẽ rơi vào vòng vây của lực lượng chủ lực Mỹ, hậu quả khó thể tưởng tượng. Nguy hiểm hơn nữa, nếu Hoa Kỳ không bị đánh quỵ mà ngược lại bị kích động, họ có thể nhanh chóng huy động đất nước vào tình trạng chiến tranh toàn diện. Điều này sẽ hoàn toàn phá vỡ chiến lược đánh nhanh thắng nhanh của Nhật Bản. Những sai lầm trọng yếu trong phán đoán của giới lãnh đạo Nhật Bản. 1. Hiểu sai về ý chí chiến tranh của người Mỹ. Giới lãnh đạo Nhật Bản cho rằng người Mỹ tính cách mềm yếu, không sẵn sàng tiến hành chiến tranh lâu dài vì những lãnh thổ xa xôi. Họ tin rằng chỉ cần gây ra thiệt hại nặng nề trong giai đoạn đầu, Hoa Kỳ sẽ tìm cách thương lượng hòa bình. Nhưng sự thật hoàn toàn trái ngược. Cuộc tấn công Trân Châu Cảng đã thổi bùng cơn phẫn nộ trên toàn nước Mỹ, khiến một quốc gia vốn đang chìm trong chủ nghĩa biệt lập nhanh chóng chuyển sang trạng thái tổng động viên chiến tranh. 2. Quá lạc quan về hiệu quả tác chiến. Nhật Bản cho rằng chỉ cần đánh bại hạm đội Thái Bình Dương là có thể khiến Mỹ tê liệt trong hơn 1 năm. Nhưng họ đã bỏ qua thực tế rằng năng lực đóng tàu của Mỹ cực kỳ mạnh mẽ. Những tàu chiến bị đánh chìm có thể nhanh chóng được đóng mới thay thế. Quan trọng hơn, các tàu sân bay chủ lực của Mỹ tình cờ không có mặt tại cảng vào này bị tập kích, khiến toàn bộ tính toán chiến lược của Nhật Bản sụp đổ ngay lập tức. 3. Phớt lờ hệ quả chiến lược lâu dài. Ngay cả khi cuộc tập kích thành công, Nhật Bản cũng không có khả năng trực tiếp uy hiếp lãnh thổ Hoa Kỳ. Trong khi đó, nếu Mỹ tham chiến toàn diện, họ có thể điều động nguồn lực từ khắp thế giới để bao vây và tiêu diệt Nhật Bản. Nhật Bản muốn dùng chiến tranh ép hòa bình, nhưng kết quả lại trở thành dùng chiến tranh tự hủy diệt. Ngày 7 tháng 12 năm 1941, đòn tấn công làm rung chuyển thế giới. Rạng sáng ngày 7 tháng 12 năm 1941, vào lúc 6 giờ, 6 tàu sân bay của Liên đội hạm đội Nhật Bản từ vùng biển cách quần đảo Hawaii khoảng 370 km về phía Bắc đã cho cất cánh đợt tấn công đầu tiên gồm 183 máy bay hướng thẳng đến mục tiêu Trân Châu Cảng. 2 giờ sau, đợt tấn công thứ hai gồm 171 máy bay cũng nối tiếp xuất phát. Phía Mỹ gần như không hề chuẩn bị và một trong những cuộc tập kích quân sự gây chấn động nhất thế kỷ đã bắt đầu. Trận tập kích vào Trân Châu Cảng. Tại Trân Châu Cảng, lực lượng chủ lực của Mỹ bao gồm 8 thiết giáp hạm thuộc hạm đội Thái Bình Dương, nhiều tuần dương hạm, khu trục hạm, hàng trăm máy bay đóng tại các căn cứ không quân quanh đảo. Không quân Nhật được chia làm 3 mũi tấn công. Mũi thứ nhất tấn công trực diện vào các thiết giáp hạm và những chiến hạm neo đậu trong cảng. Mũi thứ hai đánh phá sân bay và máy bay trên mặt đất. Mũi thứ ba thực hiện quét bắn, khống chế phòng không và ngăn chặn phản kích. Cuộc tấn công kéo dài khoảng 2 giờ và tạo ra kết quả vô cùng thảm khốc đối với phía Mỹ. Thiệt hại của Hoa Kỳ. Trong số 8 thiết giáp hạm, USS Arizona và USS Oklahoma bị phá hủy hoàn toàn. USS West Virginia và USS California bị đánh hỏng nặng và chìm tại chỗ. Tổng cộng, 4 thiết giáp hạm chìm ngay trong trận, 4 chiếc còn lại cũng bị hư hại nặng. Ngoài ra, 347 máy bay bị phá hủy hoặc hỏng, nhiều chiếc chưa kịp cất cánh đã bị ném bom ngay trên đường băng. 2.407 binh sĩ Mỹ thiệt mạng,
1.178 người bị thương. Hạm đội Thái Bình Dương gần như tê liệt chỉ trong vài giờ. Thiệt hại của phía Nhật. Tổn thất của Nhật Bản rất nhỏ so với quy mô tấn công. Chỉ 29 máy bay bị bắn rơi, 5 tàu ngầm tí hon bị đánh chìm, 64 quân nhân thiệt mạng. Nhật Bản gần như hoàn toàn đạt được mục tiêu đề ra trong trận đánh. Những sai lầm chiến lược nghiêm trọng của Nhật Bản. 1. Các tàu sân bay của Mỹ không có mặt tại cảng. Mục tiêu chủ yếu của Nhật là các thiết giáp hạm, lực lượng chủ lực theo tư duy hải quân truyền thống lúc bấy giờ. Nhưng có một lỗ hổng chí mạng. Cả 3 tàu sân bay chủ lực của Mỹ lúc đó, Enterprise, Lexington, Saratoga, đều không neo tại Trân Châu Cảng do đang thực hiện nhiệm vụ ngoài biển. Vì vậy, chúng hoàn toàn không bị tổn thất. Chính những tàu sân bay này sau đó trở thành xương sống phản công của Hải quân Mỹ, đặc biệt là tại trận Midway, nơi cục diện chiến tranh bị đảo ngược hoàn toàn. 2. Không phá hủy các bồn dầu và cơ sở sửa chữa. Nhật Bản tập trung oanh tạc chiến hạm và sân bay nhưng không tấn công. Hệ thống bồn chứa dầu khổng lồ của Trân Châu Cảng, các xưởng sửa chữa tàu chiến và cơ sở hậu cần. Hậu quả, dù nhiều tàu Mỹ bị đánh hỏng hoặc chìm, nhưng căn cứ vẫn hoạt động được. Mỹ nhanh chóng sửa chữa hàng loạt chiến hạm. Năng lực tiếp dầu và hậu cần hoàn toàn không bị tê liệt. Điều này khiến ta thấy rõ, tuy tổn thất nặng nề, nhưng năng lực tiến hành chiến tranh của Mỹ không bị phá hủy. Mỹ bị kéo vào chiến tranh. Ngày 8 tháng 12 năm 1941, Quốc hội Mỹ với số phiếu áp đảo thông qua quyết nghị tuyên chiến với Nhật Bản. Ngày 11 tháng 12, Đức và Ý tuyên chiến với Mỹ. Hoa Kỳ lập tức tuyên chiến với toàn bộ phe trục, chính thức kết thúc hơn 20 năm chính sách biệt lập. Cuộc tập kích khiến xã hội Mỹ vốn chia rẽ về việc có nên tham chiến hay không, lập tức đoàn kết lại. Tỷ lệ dân chúng ủng hộ tham chiến từ 40% trước chiến tranh vượt 90% sau vụ tập kích. Nhật Bản muốn làm suy sụp tinh thần Mỹ nhưng lại tạo ra quyết tâm chiến đấu mãnh liệt hơn bao giờ hết. Kết luận ngắn gọn, đối với Nhật Bản, tập kích Trân Châu Cảng chỉ mang lại lợi ích chiến lược trong thời gian rất ngắn, nhưng cái giá phải trả là đẩy Mỹ, cường quốc công nghiệp lớn nhất thế giới, vào một cuộc chiến toàn lực, khiến cán cân chiến lược nghiêng hẳn về phía đồng minh, đặt dấu chấm hết cho giấc mộng bá quyền châu Á. Sau cuộc tấn công chỉ vài tháng, Nhật Bản như chẻ tre chiếm đóng hàng loạt vùng lãnh thổ. Philippines, Malaya, Singapore, Đông Ấn Hà Lan, Miến Điện. Từ đó thu được những nguồn tài nguyên mà họ rất cần như cao su, dầu mỏ và khoáng sản. Bước đầu hình thành cái gọi là khối thịnh vượng chung Đại Đông Á. Tuy nhiên, hàng loạt vấn đề nghiêm trọng cũng nhanh chóng lộ diện. Thứ nhất, chiều sâu chiến lược quá lớn, phòng tuyến kéo quá dài. Nhật Bản hoàn toàn không đủ năng lực kiểm soát một vùng biển rộng lớn như vậy. Nền công nghiệp và hậu cần yếu kém khiến họ không thể duy trì một cuộc chiến tranh dài hơi. Thứ hai, năng lực quốc gia lộ rõ sự thua kém. Việc Hoa Kỳ tổng động viên diễn ra vừa nhanh vừa có quy mô khổng lồ. Sức sản xuất của Mỹ vượt xa Nhật Bản đến mức số tàu chiến Nhật đóng trong một năm không bằng số tàu Mỹ đóng trong một tháng. Thứ ba, ngoại giao rơi vào cô lập hoàn toàn. Sự kiện Trân Châu Cảng phá vỡ hoàn toàn ảo tưởng duy trì quan hệ trung lập với Liên Xô. Đồng thời, nó giúp Mỹ dễ dàng nhận được sự ủng hộ từ các đồng minh. Trung Quốc, khối thịnh vượng Trung Anh và cả Liên Xô đều trở thành bạn đồng hành của Mỹ. Nhật Bản từ đây rơi vào tình trạng gần như không còn đồng minh thực sự. Bên cạnh đó, bản chất tuyên chiến trá hình của vụ tấn công còn khiến hình ảnh quốc tế của Nhật Bản sụp đổ. Theo thông lệ quốc tế, một quốc gia phải tuyên chiến trước khi phát động tấn công. Nhưng do sự trì hoãn khi Đại sứ quán Nhật tại Washington gửi bản tối hậu thư cuối cùng, cuộc tập kích Trân Châu Cảng nổ ra khi nước Mỹ vẫn đang trong tình trạng hòa bình. Hành động tấn công bất ngờ đó bị chính phủ Hoa Kỳ lên án là hành vi phản bội hèn hạ. Tổng thống Roosevelt trong bài phát biểu trước Quốc hội đã nhấn mạnh, hôm nay sẽ là một trong những ngày ô nhục nhất trong lịch sử chúng ta, và đất nước này sẽ dùng toàn bộ sức mạnh để trả thù cho tự do và công lý. Sự kiện này đã kích động sâu sắc tinh thần chiến đấu của người dân Mỹ, đồng thời ảnh hưởng trực tiếp đến chiến lược quân sự sau đó. Trong các chiến dịch chống Nhật, quân đội Mỹ gần như không còn giữ lại bất kỳ sự khoan nhượng nào.
Từ những cuộc oanh tạc quy mô lớn, chiến dịch chiếm đạo đẫm máu cho đến việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Mỹ nhanh chóng chuyển đổi công suất dân dụng sang phục vụ quân sự. Các tập đoàn lớn như Ford, General Motors, Chrysler đều chuyển sang sản xuất xe tăng, máy bay và tàu chiến. Về sản lượng máy bay, năm 1940, 6.068 chiếc, năm 1941, 19.433 chiếc, năm 1942, 47.836 chiếc trên tháng, năm 1943, 85.898 chiếc trên tháng, năm 1944 đạt đỉnh 96.318 chiếc trên tháng. 6 tháng đầu 1945, khi cục diện chiến tranh đã rõ ràng, vẫn sản xuất 46.000 chiếc. Tổng cộng trong Thế chiến II, Mỹ sản xuất khoảng 300.000 máy bay. So sánh với phe trục, Nhật Bản tổng sản xuất 76.320 chiếc. Đức tổng sản xuất khoảng 120.000, chưa bằng một nửa sản lượng Mỹ trong giai đoạn đỉnh cao. 2. Mở rộng lực lượng quân sự. Sau khi tham chiến, Mỹ triển khai tuyển quân trên toàn quốc. Tất cả nam giới từ 18-45 tuổi phải đăng ký, rút thăm nhập ngũ theo kế hoạch từng đợt. Đồng thời, tinh thần dân tộc dâng cao sau Trân Châu Cảng, nhiều thanh niên tự nguyện nhập ngũ. Trước Thế chiến II, quân đội thường trực của Mỹ chỉ khoảng 200.000 người. Đến khi chiến tranh kết thúc năm 1945, con số đã vượt 10 triệu người, trong đó khoảng 30% là tình nguyện. Xây dựng hệ thống liên minh. Sau vụ Trân Châu Cảng, Mỹ, Anh, Trung Quốc và Liên Xô nhanh chóng thành lập Liên minh phản phát xít. Ngày 1 tháng 1 năm 1942, tuyên bố Liên minh các quốc gia được ký kết. 26 quốc gia xác định rõ ràng mục tiêu, chung tay chống lại phe trục. Trên các mặt trận, Mỹ, Liên Xô phối hợp hành động ở châu Âu, Trung, Anh hợp tác tại Miến Điện chống Nhật, xây dựng một sức mạnh chiến lược tổng hợp. Khi Mỹ tham chiến, phe đồng minh sở hữu nền công nghiệp và nguồn nhân lực khổng lồ. Mỹ nhanh chóng trở thành xưởng sản xuất quân sự của thế giới dân chủ. Thông qua luật cho vay cho thuê, Mỹ viện trợ quy mô lớn cho Liên Xô và Anh, đồng thời mở mặt trận phản công ở Thái Bình Dương và châu Âu, thay đổi vị thế yếu kém của phe đồng minh giai đoạn đầu chiến tranh. Hệ quả chiến lược từ Trân Châu Cảng. Cuộc chiến bắt đầu từ vụ tấn công Trân Châu Cảng, Nhật Bản kỳ vọng chiến thắng nhanh chóng để Mỹ phải nhượng bộ. Nhưng kết quả lại kích hoạt quyết tâm chiến tranh toàn diện của Mỹ, gọi về phản ứng của công nghiệp và quân sự khổng lồ trên thế giới. Từ tháng 12 năm 1941, Trân Châu Cảng, đến tháng 8 năm 1945, vụ ném bom nguyên tử Hiroshima, chiến tranh Thái Bình Dương kết thúc với thất bại toàn diện của Nhật Bản. Buổi lễ đầu hàng tại vịnh Tokyo là minh chứng cuối cùng. Nhìn lại buổi sáng định mệnh ở Trân Châu Cảng, ta thấy đây là một cuộc chiến điển hình, thắng về chiến thuật nhưng thua về chiến lược. Bài học chiến lược. Nhật Bản nghĩ rằng chiến tranh là một sự tiếp nối của đàm phán, có thể giải quyết bằng các đòn đánh nhanh, quyết đoán. Nhưng cạnh tranh giữa các cường quốc không bao giờ quyết định bằng một trận tập kích bất ngờ. Dù là Trân Châu Cảng của Nhật hay các cuộc tấn công của Đức vào Liên Xô, kết quả cuối cùng tính bằng sức bền, ai trụ được đến cuối cùng sẽ thắng. Hậu quả cho Nhật Bản. Nhật Bản thực sự đạt được mục tiêu chiến lược Nam tiến trong thời gian ngắn, nhưng chỉ nửa năm sau, chiến tranh Thái Bình Dương bước vào bước ngoặt quan trọng. Trận Midway, Nhật Bản thất bại nặng nề, mất quyền chủ động trên mặt trận Thái Bình Dương. Từ đó, Nhật liên tục thất bại và cuối cùng đầu hàng Mỹ. Đó là phần đầu tiên trong loạt video về chiến tranh Thái Bình Dương. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu các bạn thấy video hay, đừng quên bấm like, chia sẻ hoặc nhấn theo dõi để mình sớm ra phần tiếp theo. Hẹn gặp lại trong video sau.